Chào mừng các bạn đến với Thích làm freelancer. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ hướng dẫn các bạn làm các thiết kế như thế này bằng Canva. Cách sắp xếp các element chữ và hình graphic như thế này thường được gọi là sublimation design. Sau khi có các thiết kế này, bạn có thể dùng chúng để trang trí cho sách Amazon KDP hoặc các sản phẩm POD khác như áo thun, ly nước, vân vân. Đầu tiên, các bạn cần xác định chủ đề cho thiết kế. Cách dễ nhất là mọi người xem sắp tới có ngày lễ gì lớn để làm các sản phẩm bắt trend. Từ đó, các bạn sẽ chọn các element phù hợp. Ví dụ như với ngày lễ Valentine, các bạn sẽ dùng các element hình trái tim. Ở đây có 2 bước nhỏ. Bước đầu tiên là mọi người tìm các element phụ. Trong ví dụ này là các graphics trên màn hình. Thứ hai là một element nền. Đây là hình sublimation design sau khi chúng ta ghép các element phụ ở trên. Bây giờ chúng ta sẽ vào Canva nha. Mình sẽ làm ở kích thước 3000 x 3000 pixels. Chủ đề của mình là mùa xuân. Element nền là hình bông hoa như thế này. Và mình đã tìm được các element phụ có liên quan rồi. Trước tiên, mình sẽ chuyển element nền về màu xám cho dịu mắt và dễ nhìn hơn, rồi kéo to element nền này ra toàn trang thiết kế. Chọn ổ khóa để khóa lại. Sau đó, mình sẽ sắp xếp các element phụ vào phần màu xám. Để thiết kế trông tự nhiên hơn, bạn xoay element hoặc dùng tính năng flip, lật ngang dọc và điều chỉnh kích thước để các element này to nhỏ khác nhau nhé. Cứ lần lượt xếp các element phụ này vào cho đến khi phủ đều nền bông hoa là được nha. Để tiết kiệm thời gian, các bạn nhấn đồng thời Ctrl D để nhân đôi element mình muốn và xếp chúng vào vị trí thích hợp. Bạn nên xếp sao cho mỗi element được lặp lại ít nhất 2 lần trong thiết kế nha. Xong rồi các bạn chọn cái element nền hình bông hoa và mở khóa, sau đó xóa nó đi. Cuối cùng là mọi người tải thiết kế về ở dạng PNG với nền trong suốt. Các bạn tải hình vừa làm lên lại Canva và bắt đầu thiết kế bìa sách hoặc các sản phẩm khác như áo thun, ly nước nha. Trong trường hợp bạn không dùng Canva Pro nên không có tính năng tải nền trong suốt được, các bạn sẽ đổi màu nền trắng này trùng với màu nền thiết kế dự định của bạn. Ví dụ như mình dự định có làm bìa sách màu hồng nhạt, nên mình sẽ chỉnh màu nền ở đây thành màu hồng nhạt nha. Tiếp theo mình tải về dưới dạng PNG và up lên lại Canva để làm bìa sách. Mình sẽ dùng cây bút chọn màu hồng và đổi màu nền bìa sách nhé. Ngoài cách xếp các graphics, các bạn có thể làm các sublimation design bằng chữ. Thay vì các bạn tìm các element trong mục graphics, các bạn sẽ ghi các text ra và tải về bằng nền trong suốt. Sau đó, các bạn tải lên Canva và thực hiện tương tự như các bước mình đã hướng dẫn nha. Để có các graphic chung một chủ đề, các bạn chọn graphic đó và bấm vào chữ Y, nó sẽ hiện ra keyword để các bạn dễ dàng tìm kiếm hơn nha. Ngoài ra, các bạn có thể chọn See More Like This để hiện ra các graphic tương tự. Có 2 nhóm graphic. Thứ nhất là các nhóm có thể đổi màu được. Bạn nên dùng khoảng 3 đến 6 màu trong thiết kế nhé. Với các nhóm graphic không thể đổi màu được, các bạn chọn Edit Image và điều chỉnh các thông số ở trong phần Adjust hoặc Photogenic. Trên Canva có sẵn một vài mockup. Bạn chỉ cần vào Edit Image, kéo xuống chọn Smart Mockups và chọn mẫu mình muốn là được. Ví dụ như mình chọn mẫu áo thun này nha. Các bạn bấm vào đây để điều chỉnh thêm. Các bạn đổi màu nền cho áo bằng cách đổi màu ở ô này. Thay đổi vị trí và kích thước của hình ảnh ở mục Crop. Trên Canva sẽ có 3 sự lựa chọn nhé. Chẳng hạn như mình thích hình ảnh nằm ở góc trên của áo, mình sẽ chọn mục Custom và chỉnh kích thước nhỏ lại, kéo qua lại 2 thanh trên cùng đến khi nó nằm ở vị trí ưng ý.
like và đăng ký kênh nếu bạn thấy video này hữu ích nhé. Hẹn gặp lại bạn trong các video sau. Bye bye!